Ấn Độ và Pakistan, những quốc gia láng giềng của nhau, từng là anh em một nhà nhưng bây giờ đang rất không ưa nhau, nếu như không muốn nói là ghét nhau. Và điều quan trọng nhất, hai nước này căng thẳng thì nó càng khiến cho mọi thứ trở nên căng thẳng hơn nữa, bởi vì hai nước đều đang sở hữu vũ khí hạt nhân. Hai bên đều đang tiến gần hơn đến nguy cơ xung đột quân sự sau hàng loạt những hành động trả đũa nhau bắt nguồn từ một vụ tấn công ở Kashmir. Sau đó thì Ấn Độ đã đưa ra một quyết định gây sốc khi tuyên bố đình chỉ một thứ được gọi là Hiệp ước Nước Sông Ấn. Đây là một cái thỏa thuận tồn tại sau 6 thập kỷ nhằm quản lý việc chia sẻ nguồn nước từ hệ thống sông Ấn giữa hai nước. Mà Ấn Độ lại là nước có vị trí thượng nguồn, có khả năng kiểm soát lưu lượng nước. Giả sử bây giờ mà Ấn Độ kiểm soát được toàn bộ nguồn nước và cắt nước không cho Pakistan dùng thì không biết là mọi chuyện sẽ còn diễn ra như thế nào. Trước khi nói chi tiết về câu chuyện này trong một video sau, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu vì sao Ấn Độ và Pakistan ghét nhau. Ấn Độ thì rất nổi tiếng rồi, đây là một quốc gia ở Nam Á có diện tích gần 3,3 triệu km vuông, một quốc gia đứng thứ 7 trên thế giới về diện tích lãnh thổ. Diện tích lãnh thổ Ấn Độ rộng lớn và trải dài từ dãy Himalaya hùng vĩ qua những vùng như là đồng bằng sông Ấn, đồng bằng sông Hằng cho đến cả sa mạc cũng có và cả cao nguyên thì Ấn Độ cũng có. Trong khi đó Pakistan có diện tích nhỏ hơn nhiều, nhưng nhỏ hơn nhiều là nhỏ hơn so với Ấn Độ thôi, bởi vì diện tích của họ cũng hơn 880.000 km vuông. Diện tích này thì tương đương với tổng diện tích của Anh và Pháp cộng lại. Như vậy là diện tích của Ấn Độ gấp khoảng hơn 3 lần rưỡi diện tích Pakistan. Diện tích lớn cũng tạo ra những khác biệt lớn, tạo ra những không gian địa lý rất khác nhau và tiềm năng tài nguyên cũng rất khác nhau. Từ diện tích này cũng kéo theo những sự khác biệt về mặt dân số. Với dân số hơn 1,4 tỷ người, Ấn Độ đã là quốc gia đông dân nhất thế giới, vượt qua Trung Quốc từ năm 2023. Pakistan, dân số nhỏ hơn Ấn Độ nhưng cũng rất đông. Dân số Pakistan hơn 230 triệu người và dân số của nước này thì đứng thứ 5 trên thế giới, lớn hơn gấp đôi của Việt Nam. Như vậy là dân số Ấn Độ gấp khoảng 6 lần dân số Pakistan. Nó tạo ra những khác biệt lớn về quy mô nhân lực, những người làm việc, thị trường là những người mua sắm. Và tất nhiên, dân số đông bao giờ cũng đi kèm với những thách thức và quản lý thì cũng rất là khó. Để mà hai nước này ghét nhau thì đầu tiên chúng ta phải nhìn vào địa lý của họ. Ấn Độ và Pakistan là những quốc gia liền chung biên giới với nhau. Biên giới giữa hai nước này là một đường phân chia không chỉ về mặt địa lý mà còn là một biểu tượng căng thẳng của lịch sử và chính trị. Biên giới trên bộ giữa hai nước không có một con số cụ thể mà nó dao động trong khoảng từ hơn 2.900 km đến 3.300 km. Không có con số cụ thể bởi vì mỗi bên đo đường biên giới theo cách của mình và nó tạo ra những sự tranh cãi. Biên giới này chạy qua địa hình đa dạng, đồng bằng có, sa mạc có và núi cao thì cũng có. Điểm nóng nhất của đường biên giới được gọi là đường kiểm soát. Đường này thì ở vùng gọi là Jammu và Kashmir và đường này dài khoảng hơn 400 km. Nó được thiết lập sau cuộc chiến năm 1947 đến năm 1948 giữa hai nước, chia cái vùng Kashmir luôn tranh chấp thành hai phần. Ấn Độ kiểm soát 55%, Pakistan kiểm soát 30%. Như vậy là mới được 85% mà thôi, còn 15% còn lại thuộc về ai? 15% còn lại thuộc về Trung Quốc. Về khu vực Kashmir thì cả Ấn Độ và Trung Quốc đều tuyên bố chủ quyền, dẫn đến tranh chấp kéo dài khoảng 80 năm gần đây. Nhưng vùng Kashmir cũng chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm, tảng băng lạnh giá trong mối quan hệ giữa Ấn Độ và Pakistan. Bởi vì mâu thuẫn giữa hai nước này thì xuất phát từ xưa và những người phải chịu trách nhiệm là những người Anh. Hai nước này có thể nói là những người anh em nhưng mà không hề giống nhau trong một gia đình lớn trước đây và mâu thuẫn xuất hiện từ giữa thế kỷ 20. Câu chuyện của Ấn Độ và Pakistan thì luôn phải nhắc đến cột mốc năm 1947, năm mà mọi thứ đã thay đổi mãi mãi trong lịch sử. Trước đó, cả khu vực bây giờ là Ấn Độ, bây giờ là Pakistan, bây giờ là Bangladesh là một phần của Ấn Độ thuộc Anh. Đây là một thuộc địa khổng lồ được cai quản bởi người Anh với dân số hơn 400 triệu dân. 400 triệu dân thời bấy giờ đã là cực khủng rồi. Bao gồm người Hindu, người Hồi giáo, người Sikh giáo và nhiều cộng đồng tôn giáo khác sống chung. Và thực tế là không phải lúc nào cũng hòa bình. Khi mà người Anh quyết định rút lui sau Thế chiến thứ hai thì họ đã vẽ lại bản đồ và họ đã để lại một quả bom hẹn giờ mang tên quả bom phân chia Ấn Độ. Người Anh đã quyết định chia đôi lãnh thổ thuộc địa của mình thành hai quốc gia. Đó là Ấn Độ, dựa theo lý thuyết, đây là quốc gia chủ yếu của người Hindu, và Pakistan, quốc gia chủ yếu của người Hồi giáo. Pakistan lúc đó bao gồm cả Đông Pakistan mà sau này cũng tách ra thành một quốc gia mới là Bangladesh, nổi tiếng về may mặc. Và Tây Pakistan chính là Pakistan bây giờ. Cái phần Đông và phần Tây này thì cũng cách nhau đến hơn 1.600 km.
Việc phân chia này của người Anh tưởng như rất hay bởi vì lý thuyết được dựa trên tôn giáo nào thì sống ở vùng đất đấy. Nhưng mà cách làm thì cực kỳ cẩu thả như những bài vẽ của học sinh. Và việc phân chia này được thực hiện bởi một luật sư người Anh có tên là Cyril Radcliffe, người chưa từng đặt chân đến Ấn Độ trước đó. Nhưng mà ông này lại được giao vẽ nhiệm vụ biên giới trong vòng có hơn 1 tháng, cụ thể là 5 tuần. Ông này được chọn vì sao ư? Không phải ông là một nhà địa lý, cũng không phải ông ấy là một người quá giỏi, mà đơn giản ông ấy được coi là một người trung lập, không liên quan đến các phe phái chính trị lúc bấy giờ. Chúng ta cứ hình dung một làng một xóm tranh nhau một cái ụ đất thì cũng đã đánh nhau sứt đầu mẻ chán. Thế mà bây giờ ông Radcliffe này, ông ấy phải vẽ lại bản đồ của những quốc gia mới. Nhưng vấn đề là ông này chỉ được cung cấp một bản đồ lỗi thời, dữ liệu dân số cũng thiếu chính xác. Và dữ liệu dân số xuất hiện từ cuộc điều tra dân số năm 1931, trong khi ông ấy vẽ bản đồ mới vào năm 1947. Rồi rất nhiều những nguồn thông tin mâu thuẫn khác từ các quan chức địa phương cứ thế ập đến. Thế là ông ấy vẽ theo cảm tính của mình. Kết quả là đường Radcliffe đã ra đời, cắt ngang qua những ngôi làng, cắt ngang qua những cánh đồng, thậm chí cả những kênh tưới tiêu quan trọng. Nhưng không chỉ có vậy, một câu chuyện nổi tiếng là ông ấy còn vẽ đường biên giới qua một ngôi làng có tên là Fajika ở Punjab, chia đôi một nghĩa trang. Thế là nghĩa trang này, một bên thuộc Ấn Độ, một bên thuộc Pakistan. Kết quả một đường biên giới lằng nhằng vô trách nhiệm đã ra đời. Nó cắt ngang làng mạc, sông ngòi và cắt ngang cả trái tim của hàng triệu người. Đường biên giới được vẽ rồi thì các nước phải được thành lập. Và cuộc phân chia năm 1947 quả là một thảm kịch nhân đạo. Khoảng 15 triệu người đã phải rời bỏ nhà cửa để di cư. Những người Hồi giáo đang sống ở Ấn Độ bây giờ chạy sang Pakistan. Người Hindu và người Sikh giáo đang ở Pakistan bây giờ chạy sang Ấn Độ. Nhưng quá trình này không hề yên bình. Bạo lực sắc tộc đã bùng nổ khắp nơi. Những đoàn người di cư dài cả cây số bị tấn công bởi những đám đông cuồng tín. Các ngôi làng bị đốt cháy. Phụ nữ và trẻ em là những nạn nhân chính. Ước tính khoảng ít nhất từ nửa triệu người cho đến 2 triệu người đã thiệt mạng trong các cuộc bạo động này. Những câu chuyện kinh hoàng từ thời đó vẫn được truyền lại cho đến tận ngày nay. Và khu vực tranh chấp nổi bật nhất chính là Kashmir. Kashmir là nơi drama đã bắt đầu. Khi phân chia, Ấn Độ và Pakistan còn được một quyền nữa, đó là quyền tự do quyết định số phận của hơn 560 tiểu vương quốc, nơi có những vùng đất do những ông hoàng cai trị. Đây là một sự lựa chọn nữa bên cạnh đường biên giới do người Anh đã vẽ ra. Và hầu hết các tiểu vương quốc rất nhỏ như một huyện, nhỏ như một tỉnh, thế là họ phải tự chọn. Người thì chọn gia nhập Ấn Độ, người thì lựa chọn gia nhập Pakistan dựa trên tôn giáo hoặc dựa trên địa lý của mình. Nhưng có một tiểu vương quốc xuất hiện, đó là Kashmir. Kashmir này thì có dân số khoảng 77% là Hồi giáo, nhưng mà ông hoàng của Kashmir lại là một người theo đạo Hindu và ông này không muốn gia nhập cả hai bên. Ông ta mơ mộng về một vùng Kashmir độc lập. Pakistan không hài lòng với điều này. Họ thấy rằng ở đây dân số phần đông theo Hồi giáo, nên những lực lượng được hậu thuẫn từ Pakistan đã tấn công Kashmir và hoảng loạn. Ông hoàng đứng đầu vùng Kashmir đã cầu cứu Ấn Độ, đồng ý sáp nhập vào Ấn Độ để đổi lấy sự bảo vệ. Thế là cuộc chiến Ấn Độ-Pakistan lần thứ nhất từ năm 1947 đến năm 1948 đã bùng nổ. Cuộc chiến này dài hơn 1 năm, khiến hơn 6.000 người thiệt mạng và kết thúc bằng một lệnh ngừng bắn do Liên Hiệp Quốc giám sát. Kết quả là vùng Kashmir bị chia đôi và đường kiểm soát được vẽ ra. Đây là đường mới và đường này thì ít liên quan đến đường cũ của người Anh. Nhưng không bên nào hài lòng. Ấn Độ cho rằng mình có quyền hợp pháp vì sự sáp nhập của ông hoàng ngày xưa. Pakistan thì nói rằng Kashmir thuộc về mình bởi vì dân số ở đây đều theo Hồi giáo, mà Pakistan là một quốc gia Hồi giáo. Câu chuyện này đặt nền móng cho sự thù địch kéo dài đến tận hôm nay. Nhưng năm 1947 chỉ là sự khởi đầu. Hai nước này còn đánh nhau thêm vài lần nữa. Đó là năm 1965, lại vì Kashmir khiến hơn 7.000 người chết. Năm 1971 dẫn đến sự ra đời của Bangladesh với hàng triệu người chết và 90.000 lính Pakistan đầu hàng. Hay năm 1999 lại là xung đột ở Kashmir. Mỗi cuộc chiến đều để lại một vết sẹo mới, làm hai bên càng thêm căm ghét nhau. Như vậy chúng ta thấy rằng họ căm ghét nhau vì không ưa nhau mà lại quá gần nhau. Và cái không ưa nhau ở đây chủ yếu xuất phát từ tôn giáo. Tôn giáo chính là cốt lõi trong xung đột giữa Ấn Độ và Pakistan. Ấn Độ hiện có khoảng 80% dân số theo đạo Hindu, tức là cũng tương đương khoảng hơn 1,1 tỷ người. Trong khi Pakistan là quốc gia có đến 97% là người Hồi giáo, tức là cũng hơn 230 triệu người. Sau khi phân chia, tôn giáo đã trở thành ngọn cờ để hai bên xây dựng bản sắc đối lập. Ấn Độ tự hào là một quốc gia nơi đạo Hindu, đạo Hồi, đạo Sikh, thậm chí là một phần của những tôn giáo khác sống chung, dù không phải lúc nào cũng hòa thuận với nhau. Pakistan thì xây dựng quốc gia của mình là quê hương của người Hồi giáo, với Hồi giáo là trung tâm của mọi chính sách. Sự khác biệt này dẫn đến những xung đột tôn giáo kéo dài. Ở Ấn Độ, người Hồi giáo có khoảng 200 triệu người,
tuy vậy vẫn chỉ chiếm khoảng 14% dân số, đôi khi bị xem là những người ngoài cuộc hoặc là bị cáo buộc trung thành với Pakistan. Đã từng có những vụ phá hủy nhà thờ Hồi giáo khiến cho bạo lực bùng nổ tại Ấn Độ. Và sự kiện này làm người Hồi giáo ở Ấn Độ cảm thấy bị đe dọa, còn Pakistan thì dùng nó để chỉ trích, Ấn Độ đang đàn áp người Hồi giáo. Ngược lại ở Pakistan, vẫn có những cộng đồng của người Hindu thiểu số, chỉ chiếm khoảng 2% dân số và họ thường bị phân biệt đối xử. Những phụ nữ Hindu thường bị bắt cóc, bị ép cải sang đạo Hồi và kết hôn. Và những sự kiện này bị truyền thông Ấn Độ khuếch đại, bị truyền thông Pakistan khuếch đại, làm tăng hình ảnh tiêu cực về phía bên kia. Và dù có chung di sản Nam Á, Ấn Độ và Pakistan đã phát triển những bản sắc văn hóa của họ đối lập với nhau. Ấn Độ quảng bá tiếng Hindi và văn hóa Bollywood của mình, trong khi Pakistan đẩy mạnh tiếng Urdu và văn hóa Hồi giáo. Nhưng điều đáng nói là cả hai đều dùng văn hóa và truyền thông để biến đối phương trở thành kẻ thù. Ở Ấn Độ, phim ảnh và truyền hình thường khắc họa Pakistan là kẻ xấu. Ngược lại ở Pakistan, các bộ phim và những chương trình truyền hình thường ca ngợi quân đội Pakistan là những anh hùng chính nghĩa chống lại Ấn Độ. Sách giáo khoa cũng góp phần lớn. Theo một nghiên cứu của Đại học Georgetown vào năm 2016, sách lịch sử ở Pakistan thường mô tả Ấn Độ là kẻ thù vĩnh viễn, trong khi sách ở Ấn Độ nhấn mạnh sự chia rẽ tôn giáo năm 1947 là lỗi của Pakistan. Kết quả thế hệ trẻ của hai nước lớn lên với hình ảnh tiêu cực về phía bên kia biên giới. Truyền thông và mạng xã hội bây giờ lại làm mọi chuyện trở nên tệ hơn nữa. Những vụ việc nhỏ, ví dụ như là một trận đấu cricket cũng có thể biến thành một trận chiến với hàng ngàn lời bình luận thù địch nhắm vào nhau trên mạng xã hội. Xung đột giữa hai nước không dễ dừng lại bởi vì hai nước đều có một thứ vũ khí cực kỳ nguy hiểm, đó là vũ khí hạt nhân. Cả Ấn Độ và Pakistan đều thử nghiệm hạt nhân vào năm 1998, biến họ trở thành hai quốc gia hạt nhân hiếm hoi ở Nam Á. Ấn Độ có khoảng 150 đầu đạn hạt nhân, Pakistan thì hơn một chút, có khoảng 165. Chỉ cần một tính toán sai lầm, xung đột ở Kashmir có thể leo thang thành một thảm họa toàn cầu. Ở Nam Á, Ấn Độ muốn khẳng định mình là một siêu cường của khu vực, hợp tác chặt chẽ với những quốc gia khác. Pakistan thì dựa vào Trung Quốc với các dự án như hành lang kinh tế Trung Quốc-Pakistan. Mỗi bên đều xem động thái của đối phương là sự đe dọa. Như vậy, câu chuyện giữa Ấn Độ và Pakistan là một bi kịch kéo dài gần 80 năm, bắt nguồn từ cuộc phân chia đẫm máu vào năm 1947, tranh chấp Kashmir, khác biệt tôn giáo và sự thù địch được nuôi dưỡng qua văn hóa và truyền thông. Với rất nhiều người đã ngã xuống trong các cuộc chiến và xung đột, hàng triệu người mất nhà cửa, hàng tỷ đô chi cho quân sự, cả hai nước đều đã phải trả giá đắt. Nhưng mà liệu có lối thoát nào hay không? Hòa bình đòi hỏi giải quyết vấn đề Kashmir, nhưng mà tình hình cứ như này thì có lẽ không bao giờ hai bên giải quyết được cả. Một giải pháp có thể là để người dân Kashmir tự quyết định số phận của mình qua cuộc trưng cầu dân Ý, nhưng cả Ấn Độ và Pakistan đều lo sợ mất kiểm soát ở những khu vực mà mình đang có ưu thế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.